Bí ẩn vụ nổ kinh hoàng ở Saint Petersburg khiến một blogger quân sự Nga thiệt mạng. Nga nghi ngờ Ukraine đứng sau vụ tấn công ở Saint Petersburg, Kiev đáp trả kịch liệt. Wagner chính thức cấm cờ Nga trên nóc tòa nhà hành chính Bakhmut. Tổng thống Zelensky nói gì? Nhà sản xuất vũ khí Đức xây trung tâm bảo trì vũ khí cho Ukraine. Iran phát hiện và cảnh báo UAV Mỹ bay gần vịnh Oman. Lãnh đạo phe đối lập Kenya tạm ngưng biểu tình chống chính phủ. Trung Quốc tiến hành điều tra công ty sản xuất chip của Mỹ vì lý do an ninh. Xin chào tất cả quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thời sự quốc tế hôm nay ngày 3 tháng 4 và ngay sau đây sẽ là những nội dung chính đáng chú ý trong chương trình ngày hôm nay. Liên quan đến tình hình tại Đông Âu, một sự kiện chấn động đã xảy ra mới đây. Hãng thông tấn TASS dẫn lời Ủy ban điều tra của Nga cho biết, một vụ nổ đã xảy ra tại thành phố Saint Petersburg của Nga vào hôm Chủ nhật 2 tháng 4 vừa qua, khiến một blogger quân sự người Nga là ông Vladlen Tatarsky thiệt mạng và 25 người khác bị thương. Theo các quan chức, một vật đã phát nổ tại quán cà phê ở trung tâm thành phố, khiến một phần mặt tiền của quán bị sập. Theo Ủy ban, các nhà chức trách đang điều tra vụ nổ và đã mở một vụ án hình sự. Đài CNN của Mỹ đưa tin là một trong những blogger quân sự nổi tiếng của Nga, ông Tatarsky đã có lúc chỉ trích những thất bại của quân đội Nga ở Ukraine. Các blogger đưa tin về cuộc chiến của Nga thường chia sẻ các báo cáo và bình luận cho những người đăng ký trên các nền tảng trực tuyến như Telegram. Một số blogger đã thu hút được hàng trăm nghìn người theo dõi. Việc công khai chỉ trích cuộc chiến này là điều hiếm thấy ở Nga. Vào tháng 5 năm ngoái, ông Tatarsky nói với CNN rằng ông không chỉ trích toàn bộ chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine, mà chỉ trích một số giai đoạn riêng biệt. Ông cho rằng Nga sẽ đạt được các mục tiêu của mình ở Ukraine, nhưng điều này đòi hỏi phải có sự thay đổi lớn. Trong khi đó, đài RT của Nga cho biết, vụ việc này đã gợi nhớ đến một cuộc tấn công khác vào một nhân vật truyền thông nổi tiếng của Nga vào tháng 8 năm ngoái. Đó là sự kiện cô con gái nhà triết học Nga Daria Dugina bị ám sát. Các cơ quan an ninh Nga sau đó tuyên bố rằng đặc vụ Ukraine đứng sau vụ tấn công này. Cùng ngày, truyền thông nhà nước Nga cũng cho biết thiết bị phát nổ trong quán cà phê ở Saint Petersburg nơi ông Tatarsky bỏ mạng có thể đã được giấu trong một bức tượng nhỏ và có ai đó đã đưa bức tượng cho blogger này. Theo các hãng tin và các cơ quan thực thi pháp luật của Nga, một người phụ nữ đã mang chất nổ vào quán cà phê. Theo các báo cáo, người phụ nữ này đã gói bức tượng trong một chiếc hộp khi bước vào. TASS cho biết cơ quan thực thi pháp luật đã mô tả chất nổ được sử dụng trong vụ tấn công có kích thước bằng một thanh xà phòng. Liên quan đến ông Vladlen Tatarsky, blogger quân sự thiệt mạng trong vụ nổ ở Saint Petersburg, theo các nguồn tin, tên thật của ông Tatarsky là Maxim Fomin. Năm 2014, ông đã tham gia chiến đấu cùng với phe ly khai Nga chống lại những người theo chủ nghĩa dân tộc Ukraine ở vùng Donbass, miền đông Ukraine. Ông Tatarsky đã tạo kênh Telegram vào năm 2019, đặt tên kênh này để vinh danh nhân vật chính trong tiểu thuyết Thế hệ B của Viktor Falevin và viết một số cuốn sách. Ông Tatarsky ủng hộ chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine và đã trở nên nổi tiếng trên mạng nhờ cung cấp các phân tích và bình luận trong cuộc chiến này. Như đã đề cập, có hơn nửa triệu người theo dõi trên Telegram. Ông Tatarsky đôi khi cũng đã lên tiếng chỉ trích những thất bại của Ukraine. Tuy nhiên, ông cũng kêu gọi thay đổi để đối phó với tiến trình đang bị đình trệ của cuộc chiến. Ông nói, tất cả các phương diện đều cần phải được cải thiện. Mỗi cuộc chiến đều bộc lộ những hạn chế, khuyết điểm hoặc những kinh nghiệm sai lầm. Những kinh nghiệm này cần phải được điều chỉnh sao cho phù hợp với thực tiễn. Vì thế, ta cần phải cải cách tất cả các lĩnh vực. Ông Tatarsky là người đã trở nên nổi tiếng sau khi tham dự một buổi lễ ở Điện Kremlin, cụ thể là sự kiện Nga sáp nhập 4 vùng của Ukraine. Tiếp tục với sự kiện kinh hoàng ở thành phố Saint Petersburg của Nga cuối tuần qua, hiện không có bằng chứng nào về kẻ đã đứng sau vụ tấn công. Tuy nhiên, chính quyền Moscow và Kiev đã đưa ra gợi ý như thể họ biết ai đứng sau vụ việc. CNN dẫn lời người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga
Maria Zakharova cho biết đây là một ví dụ điển hình về các mối đe dọa tấn công đến từ phía chính phủ Ukraine. Các cuộc tấn công đang nhắm vào giới phóng viên Nga. Bà Zakharova cho rằng người Nga đang phải đối mặt với mối đe dọa trả thù từ chế độ Kiev. Bà Zakharova cũng chỉ trích các nước phương Tây và tổ chức quốc tế vì đã không lên tiếng về vụ nổ chết người ở Nga. Bà khẳng định blogger bị thiệt mạng đã cung cấp thông tin vô giá về cuộc chiến ở Ukraine, cho nên anh ấy mới bị chính quyền Kiev nhắm tới. Trong khi đó, trên Twitter, cố vấn Tổng thống Ukraine, ông Mikhailo Podolyak đã bình luận rằng họ đang tự chống lại nhau. Những vụ tấn công như vậy sẽ trở thành một công cụ đấu tranh chính trị nội bộ. Trở lại với chiến trường ở Ukraine, Tổng thống Ukraine ông Volodymyr Zelensky vào hôm 2 tháng 4 cho biết tình hình ở khu vực quanh Bakhmut đang đặc biệt nóng và dường như chưa hề bị đình trệ sau nhiều tháng tranh giành giữa Nga và Ukraine. Trước đó, lãnh đạo lực lượng đến đánh thuê Wagner của Nga, ông Yevgeny Prigozhin, cho biết quân Wagner đã cắm cờ Nga trên nóc tòa nhà hành chính trong thành phố. Cơ quan báo chí của Wagner cho biết trên Telegram rằng, về mặt pháp lý, Nga đã kiểm soát Bakhmut. Ông Prigozhin cho biết lá cờ có dòng chữ tưởng nhớ Vladlen Tatarsky, người thiệt mạng trong vụ nổ Saint Petersburg. Trong đoạn video tung ra mới đây, ông nói, bây giờ là 11 giờ khuya ngày 2 tháng 4. Tòa nhà phía sau tôi là tòa nhà hành chính của thành phố. Đây là lá cờ Nga. Trên cờ có dòng chữ tưởng nhớ Vladlen Tatarsky. Bakhmut đã bị chiếm về mặt pháp lý. Các chỉ huy của những đơn vị đang xông vào chính quyền Bakhmut và toàn bộ khu vực sẽ mang theo những lá cờ này. Quân đối thủ đang tập trung ở phần phía Tây. Chúng ta cần tiến lên. Tuy nhiên, không có dấu hiệu nào từ các quan chức Ukraine rằng Bakhmut đã rơi vào tay lực lượng Nga. Phát biểu trực tuyến qua video, ông Zelensky nói cảm ơn những người lính đang chiến đấu ở Avdiivka, Marinka và Bakhmut. Đặc biệt là Bakhmut, tình hình đó đặc biệt nóng. Một quan chức cấp cao của Ukraine trước đó đã mô tả tình hình xung quanh thành phố là căng thẳng và đang xem xét cẩn thận mọi động thái. Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine, bà Hanna Maliar cho biết, lực lượng Ukraine đang tiếp tục bảo vệ các vị trí của mình. Bà Maliar nói, tình hình ở Bakhmut vẫn căng thẳng, nhưng mà quyết định quân sự và mọi bước đi đều được cân nhắc cẩn thận. Chúng tôi đang ứng phó với tình hình hiện tại một cách thích hợp, có tính đến mọi hoàn cảnh, nhiệm vụ và nguyên tắc khả thi trong quân sự. Ở một diễn biến khác, mới đây, nhà sản xuất vũ khí của Đức, Rheinmetall cho biết họ đang xây dựng một trung tâm hậu cần và bảo trì quân sự ở Romania để sửa chữa các vũ khí dùng cho cuộc chiến ở Ukraine. Dự kiến cơ sở này sẽ đi vào hoạt động ngay trong tháng 4. Người phát ngôn của công ty Rheinmetall nói rằng trung tâm dịch vụ sẽ đóng vai trò quan trọng để duy trì khả năng hoạt động của các vũ khí mà phương Tây chuyển giao cho Kiev. Trung tâm nằm ở thành phố Satu Mare của Romania, gần biên giới với Ukraine. Cơ sở sẽ bảo trì các loại vũ khí như pháo tự hành, xe tăng Leopard 2, xe tăng Challenger, xe chiến đấu bộ binh Marder, xe vận tải bọc thép và xe tải quân sự. Công ty Rheinmetall tuyên bố, mối ưu tiên lớn nhất của chúng tôi là hỗ trợ tối đa cho các lực lượng NATO và quân đội Kiev. Hồi tháng 6 năm 2022, nhà sản xuất vũ khí Rheinmetall cũng thành lập một trung tâm tương tự ở Litva để cung cấp hỗ trợ cho lực lượng NATO đang đóng quân ở các nước Baltic. Hôm Chủ nhật 2 tháng 4, người dân Ukraine đã kỷ niệm đánh dấu 1 năm đẩy lùi quân đội Nga ra khỏi các thành phố và thị trấn thuộc khu vực Kiev. Trên Telegram, các quan chức trong vùng cho biết khu vực Kiev, bao quanh thủ đô Ukraine, là một trong những nơi đầu tiên mà quân Nga tràn vào hồi cuối tháng 2 năm 2022. Cơ quan quân ủy khu vực Kiev khi đó đã thông báo khẩn cấp là các lực lượng Nga đang tiến đến thủ đô từ phía Bắc và mang theo nhiều vũ khí hủy diệt. Sau đó, các cuộc giao tranh đã kéo dài hơn 1 tháng và Nga đã giành quyền kiểm soát khoảng 15 khu dân cư. Các quan chức đã nhắc lại rằng, đến ngày 2 tháng 4 năm 2022, lực lượng phòng vệ đã đẩy lùi hoàn toàn quân đội Nga một cách mạnh mẽ. Người dân đã biết là khu vực Kiev được giải phóng. Chúng tôi sẽ luôn ghi nhớ công lao chiến đấu anh hùng của những người lính Ukraine. Họ đã bảo vệ lãnh thổ và người dân địa phương. Việc giải phóng vùng Kiev là biểu tượng cho thấy Ukraine sẽ giành chiến thắng cuối cùng trước Nga. Chúng ta đã giải phóng miền Bắc đất nước. Hãy cùng giải phóng toàn bộ Ukraine. Khu vực Kiev cũng là nơi chứng kiến vụ thảm sát Bucha. Theo thống kê của Ukraine, hơn 1.400 trường hợp tử vong đã được ghi nhận ở Bucha sau khi Nga kiểm soát thị trấn này vào tháng 3 năm ngoái. Tuy nhiên, phía Moscow vẫn phủ nhận cáo buộc của Kiev.
Tại phiên họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hôm 1 tháng 4, Trung Quốc đã kêu gọi tất cả các quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân nên giảm thiểu rủi ro bùng nổ một cuộc xung đột hủy diệt. Cuộc họp của Liên Hợp Quốc được tổ chức sau khi Nga tuyên bố kế hoạch triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở nước láng giềng Belarus. Theo Reuters, bà Izumi Nakamitsu, đại diện cấp cao của Liên Hợp Quốc về các vấn đề giải trừ quân bị, đã tóm tắt tình hình cuộc họp. Đồng thời bà cảnh báo nguy cơ sử dụng vũ khí hạt nhân đang tăng cao ở mức chưa từng có kể từ chiến tranh lạnh. Nữ quan chức kêu gọi Nga và Mỹ trở lại tuân thủ đầy đủ hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược mới New START. Phát biểu tại cuộc họp, ông Cảnh Sảng, phó đại diện thường trực của Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc cho biết, hàng loạt sự kiện gần đây thêm lần nữa minh chứng tính cấp thiết của việc nối lại đối thoại và thúc đẩy giải pháp chính trị. Ông Cảnh nhấn mạnh, quan điểm của Trung Quốc về vấn đề vũ khí hạt nhân rất rõ ràng và nhất quán. Trong đó, ông đã cảnh báo thảm họa hủy diệt cận kề bằng cách ví vũ khí hạt nhân là thanh gươm của Damocles treo lơ lửng trên đầu. Nhà ngoại giao nhắc lại tầm quan trọng của tuyên bố chung mà 5 quốc gia hạt nhân gồm Trung Quốc, Pháp, Nga, Anh và Mỹ đưa ra vào tháng 1 năm ngoái, đồng thời kêu gọi các bên tuân thủ các cam kết đã đưa ra. Ông Cảnh Sảng nhấn mạnh, điều kiện cơ bản nhất để duy trì ổn định chiến lược toàn cầu là các nước lớn phải tin tưởng và phối hợp với nhau. Tháng 1 năm ngoái, lãnh đạo 5 quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân đã đưa ra tuyên bố chung, nhấn mạnh không bao giờ phát động xung đột hạt nhân và không có kẻ chiến thắng trong trận chiến hủy diệt đó. Đồng thời tái khẳng định không dùng vũ khí hạt nhân nhắm mục tiêu vào bất kỳ quốc gia nào, giữa lúc quan hệ giữa các nước sở hữu hạt nhân ngày một tăng nhiệt. Tuyên bố lịch sử vào năm ngoái càng có ý nghĩa đặc biệt. Trung Quốc kêu gọi bãi bỏ các thỏa thuận chia sẻ hạt nhân và ủng hộ tất cả quốc gia hạt nhân không triển khai vũ khí tối thượng này ra nước ngoài, đồng thời rút mọi vũ khí hạt nhân triển khai trên các tàu quân sự. Ông Cảnh Sảng nói thêm, các bên phải kiềm chế, tránh làm cho căng thẳng trầm trọng hơn, đồng thời chấm dứt mọi hành động kéo dài hoặc thổi bùng ngọn lửa xung đột, nêu cao mục tiêu ngăn khủng hoảng trở nên tồi tệ hơn, hay thậm chí vượt ngoài tầm kiểm soát. Nhà ngoại giao Nga kêu gọi cộng đồng quốc tế nhanh chóng thúc đẩy đàm phán hòa bình và tạo điều kiện các bên xung đột sớm nối lại đàm phán. Chuyển sang các tin tức quốc tế đáng chú ý khác. Vừa qua, hãng thông tấn Tasnim cho hay, Hải quân Iran đã phát hiện một máy bay trinh sát của Mỹ lượn lờ gần vịnh Oman vào ngày 2 tháng 4. Phía Iran đã gửi cảnh báo đến hoạt động trinh sát của Mỹ. Iran đưa ra tuyên bố cho biết, sau khi cảnh báo, chiếc máy bay không người lái đã bị chặn đi vào vùng trời của Iran. Chiếc UAV đang được xác định là dòng EP-3E của Hải quân Hoa Kỳ. Trong khi đó, hãng thông tấn Tasnim đưa tin là máy bay không người lái đã đi vào không phận Iran và rời khỏi đó sau khi nhận cảnh báo. Hiện Bộ Quốc phòng Mỹ vẫn chưa phản hồi về thông tin trên. Theo thông tin từ Reuters, Iran và Mỹ đã có những đối đầu như vậy trong quá khứ. Vào năm 2019, Iran đã bắn hạ một máy bay không người lái của Mỹ, với cáo buộc thiết bị này bay qua miền nam Iran. Mỹ từ lâu đã triển khai vũ khí và quân đội đến vùng vịnh với mục tiêu đảm bảo an ninh cho các đồng minh. Mối quan hệ giữa Iran và Hoa Kỳ ngày càng trở nên tồi tệ sau khi đàm phán thất bại nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015. Các trận đàn áp làn sóng biểu tình ở Iran năm ngoái cùng với việc Washington cáo buộc Tehran cung cấp vũ khí cho Nga đã khiến cho mối quan hệ hai nước thêm căng thẳng. Reuters đưa tin, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ có bài phát biểu trước công chúng ở bang Florida vào ngày 4 tháng 4, sau khi một đại bồi thẩm đoàn ở New York tung ra bản cáo trạng buộc tội ông chi tiền bịt miệng một ngôi sao phim khiêu dâm trước đợt tranh cử năm 2016. Các luật sư của ông Trump cho biết cựu Tổng thống sẽ phủ nhận mọi cáo buộc. Theo thông tin từ Reuters, ông Trump, 76 tuổi, dự kiến sẽ phải đến tòa án ở quận Manhattan để lấy dấu vân tay và chụp ảnh. Ông đã trở thành cựu Tổng thống Hoa Kỳ đầu tiên đối mặt với cáo buộc hình sự. Trong suốt những ngày qua, nhiều người ủng hộ vị tỷ phú đã tập trung gần biệt thự Mar-a-Lago của ông ở bang Florida nhằm phản đối bản cáo trạng. Bất chấp thời tiết nóng ẩm, có những người đã lái xe vài tiếng đồng hồ từ nơi khác đến khu vực Palm Beach ủng hộ ông Trump. Ông Trump luôn có nhiều người ủng hộ, nhưng ông ấy luôn làm nhiều hơn thế. Ủng hộ ông ấy là điều mà tôi nghĩ mình cần phải làm. Ông ấy không phải là tổng thống duy nhất bị buộc tội. Các tổng thống khác đã làm nhiều việc và họ vẫn ra tranh cử. Tôi cảm thấy đây có thể là một cuộc săn phù thủy. Họ đang cố gắng tìm ra điều gì đó để ông Trump không thể tranh cử một lần nữa. Hôm 3 tháng 4, nhóm pháp lý của ông Trump cho biết cơ quan mật vụ chuyên bảo vệ các cựu tổng thống cũng sẽ có vai trò thứ ba trong vụ cáo buộc hình sự này.
Cùng với đó, theo thông tin từ Bloomberg, chính quyền thành phố New York có kế hoạch đóng cửa các thành phố chính quanh tòa Manhattan để bảo vệ an ninh khi cựu tổng thống Mỹ Donald Trump xuất hiện trước phiên tòa vào thứ Ba tuần tới. Bloomberg dẫn lời một người giấu tên cho biết, một số con phố xung quanh tòa án Manhattan, bao gồm phố Center và phố Baxter, dự kiến sẽ bị cấm lưu thông. Trong khi đó, các con phố lân cận khác như phố Wall và phố Cano cũng có thể bị gián đoạn việc qua lại. Ngoài ra, các phương tiện xe cộ có thể bị cấm đậu trong khu vực gần đó. Ông Trump dự kiến sẽ ra hầu tòa vào chiều thứ Ba, ngày 4 tháng 4, là cựu tổng thống Mỹ đầu tiên bị truy tố. Đại bồi thẩm đoàn do luật sư quận Manhattan, Alvin Bragg triệu tập đã xác định rằng có đủ bằng chứng để buộc tội hình sự ông Trump. Luật sư Alvin Bragg là người đảm nhận vai trò điều tra ông Trump trong vụ chi tiền bịt miệng ngôi sao phim người lớn Stormy Daniels trong chiến dịch tranh cử tổng thống năm 2016. Ông Trump đã phủ nhận mọi hành vi này và gọi cuộc điều tra cũng như cáo trạng nhắm vào ông là tấn công đảng phái và đàn áp chính trị. Công tác chuẩn bị cho phiên tòa đã hoàn thành vào chiều ngày 31 tháng 3. Một nhóm các nhân viên mật vụ cùng với quan chức của Sở Cảnh sát New York đã đến kiểm tra tòa án. Công chúng không được cho phép bước vào phòng xử án của thẩm phán tòa án tối cao New York. Ngay trước khi mặt trời lặn vào hôm 31 tháng 3, tại công viên thành phố nằm đối diện với tòa án, bảo vệ công viên đã khóa cổng, thông báo địa điểm hiện đã đóng cửa. Tại châu Phi, gần đây, lãnh đạo phe đối lập ở Kenya, ông Raila Odinga, cho biết đã tạm dừng các cuộc biểu tình chống chính phủ và sẵn sàng đàm phán với Tổng thống William Ruto. Trong 2 tuần qua, hàng nghìn người dân Kenya đã tuần hành để phản đối tình trạng lạm phát và chỉ trích Tổng thống Ruto gian lận trong cuộc bầu cử năm ngoái. Các đợt biểu tình đã gia tăng thành bạo lực ở Kenya. Trước đó, Tổng thống Ruto đã kêu gọi ông Odinga ngừng các cuộc biểu tình, vốn đã khiến cho nhiều người dân và lực lượng an ninh bị thương. Nhà lãnh đạo phe đối lập nói rằng, lời kêu gọi của Tổng thống là một sự tiến triển tích cực. Chúng tôi sẽ ngưng biểu tình vào ngày 3 tháng 4. Phe đối lập ở Kenya đang thúc đẩy cải cách ủy ban bầu cử và khẳng định chính phủ không phải là nơi chỉ toàn những người ủng hộ ông Ruto. Ông Odinga nói thêm, chúng tôi muốn một quốc hội cân bằng số thành viên của hai bên và có sự hỗ trợ cải cách từ các chuyên gia nước ngoài. Nếu ông Ruto không có cam kết đúng đắn, chúng tôi sẽ bắt đầu biểu tình trở lại. Mới đây, Trung Quốc đã mở một cuộc điều tra về công ty sản xuất chất bán dẫn Micron Technology, có trụ sở tại bang Idaho của Mỹ. Cuộc điều tra diễn ra trong bối cảnh Mỹ đang tìm cách hạn chế quyền tiếp cận của Bắc Kinh vào các thành phần điện tử quan trọng, trong cuộc chiến công nghệ ngày càng sâu rộng của cả hai. Cục Quản lý Không gian mạng Trung Quốc CAC trước đó cho biết, Cục đã mở cuộc điều tra nhằm bảo vệ an ninh của chuỗi cung ứng cơ sở hạ tầng thông tin quan trọng và ngăn ngừa rủi ro an ninh không gian mạng. Dù chính phủ Trung Quốc chưa bình luận thêm về cuộc điều tra, nhưng có một số yếu tố có thể đã ảnh hưởng đến quyết định của CAC trong việc tiến hành điều tra nhà sản xuất chip của Mỹ, đặc biệt là Micron. Mỹ thường xuyên thực hiện nhiều cuộc điều tra đối với các công ty công nghệ Trung Quốc như Huawei. Công ty này đã bị đưa vào danh sách đen thương mại của Mỹ vào năm 2019 và bị Washington cáo buộc làm gián điệp. Cả Huawei và chính phủ Trung Quốc đều phủ nhận. Huawei đã bị sụt giảm lợi nhuận trong 2 năm liên tiếp vào năm 2021 và 2022. Và chính quyền ông Biden hiện đang lên kế hoạch trừng phạt Huawei bằng các biện pháp kiểm soát xuất khẩu để khiến công ty Trung Quốc này sụp đổ nhanh chóng. Theo tờ South China Morning Post, cuộc điều tra về Micron sẽ gây tổn hại nghiêm trọng đến lợi nhuận của công ty, vì Trung Quốc chiếm 10% doanh số bán hàng công ty. Hơn nữa, các sản phẩm của Micron do chính Trung Quốc sản xuất là những sản phẩm cạnh tranh trực tiếp với các công ty trong nước. Có nghĩa là cuộc điều tra này sẽ mang lại lợi ích cho ngành công nghiệp bản địa. Chất bán dẫn được sử dụng trong rất nhiều thiết bị hiện đại, từ điện thoại thông minh, máy giặt cho đến tên lửa dẫn đường. Phần lớn các vi mạch này được sản xuất ở Đông Á, trong đó đảo Đài Loan sản xuất hơn 60%, và phần còn lại là Hàn Quốc, Nhật Bản, Mỹ và Trung Quốc. Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường đã đón tiếp Thủ tướng Malaysia Anwar Ibrahim hôm 1 tháng 4 tại Đại lễ đường Nhân dân ở Bắc Kinh. Sau buổi lễ, hai nhà lãnh đạo đã tổ chức họp song phương. Trong đó, Thủ tướng Lý Cường nhấn mạnh Trung Quốc và Malaysia đều là các nền kinh tế mới nổi đang phát triển ấn tượng. Điều quan trọng là phải hội nhập hơn nữa các chính sách phát triển của hai nước, thúc đẩy mở cửa hai chiều ở mức độ cao hơn. Đài nhà nước Trung Quốc CCTV dẫn lời Thủ tướng Lý Cường khẳng định. Ông nói thêm, Trung Quốc sẽ tiếp tục ủng hộ mạnh mẽ vai trò trung tâm của ASEAN và xây dựng một cộng đồng Trung Quốc-ASEAN gần gũi hơn với một tương lai phát triển chung. Thủ tướng Trung Quốc nói thêm, hai nước cần quyết tâm bảo vệ chủ nghĩa đa phương, cũng như bảo vệ lợi ích chung của các nước đang phát triển và các nền kinh tế mới nổi.
Đáp lại, Thủ tướng Anwar nói rằng Trung Quốc là một người bạn tuyệt vời của Malaysia và chính phủ mới của Malaysia có việc phát triển quan hệ giữa hai nước là ưu tiên hàng đầu. Ông Anwar nói thêm, Malaysia kiên quyết tuân thủ chính sách buộc Trung Quốc. Bên cạnh đó, Kuala Lumpur ủng hộ các sáng kiến phát triển toàn cầu và sáng kiến an ninh toàn cầu của Trung Quốc. Sau cuộc hội đàm, Thủ tướng Lý Cường và Thủ tướng Anwar đã cùng chứng kiến việc ký kết một số văn kiện về hợp tác kinh tế, thương mại, nông nghiệp và hải quan. Trong chuyến thăm Guatemala, lãnh đạo đảo Đài Loan, bà Thái Anh Văn đã thăm tàn tích của người Maya tại công viên quốc gia Tikal ngày 1 tháng 4. Đi cùng bà là Tổng thống Guatemala Alejandro Giammattei, cùng các quan chức nước sở tại và quan chức từ Đài Loan. Ngày hôm trước, bà Thái và ông Giammattei đã thảo luận về phát triển mối quan hệ đôi bên, thúc đẩy quan hệ thương mại. Guatemala và đảo Đài Loan vào tháng 11 năm ngoái đã kỷ niệm 62 năm thiết lập quan hệ. Guatemala cùng với Belize là hai nước Trung Mỹ duy nhất còn kết nối với Đài Loan, hòn đảo mà Trung Quốc xem là một phần lãnh thổ và phản đối mọi quốc gia giữ quan hệ chính thức với Đài Bắc. Chuyến thăm của bà Thái diễn ra vài ngày sau khi Honduras cắt quan hệ 80 năm với Đài Loan, bắt đầu mối quan hệ ngoại giao chính thức với Trung Quốc đại lục. Trung Quốc đã cảnh báo có hành động đáp trả nếu bà Thái Anh Văn gặp Chủ tịch Hạ viện Mỹ Kevin McCarthy khi quốc cảnh ở Los Angeles trên hành trình trở về Đài Bắc. Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Rất cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của tất cả quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.